Chúng ta đang cùng nghe một bản nhạc được tạo lên bởi trí tuệ nhân tạo, AI. Đã khi nào bạn tự hỏi, ai sẽ nghe nhạc AI? Một thể loại âm nhạc được tạo ra khi trí tuệ nhân tạo, AI, có thể đảm nhiệm hầu hết các công đoạn kỹ thuật, từ giai điệu, hòa âm, phối khí, cho đến cả giọng hát, chỉ từ những ý niệm ban đầu của con người. Có lẽ, chúng ta sẽ không vội trả lời câu hỏi ấy, mà cùng nhau nhìn về lịch sử để xem loài người đã từng trả lời những câu hỏi đó thế nào. Bởi vì, đây không phải lần đầu tiên con người đứng trước một sự thay đổi lớn và tự hỏi, đó có thực sự là âm nhạc không? Hay, vai trò của con người sẽ còn lại điều gì? Hơn 1000 năm trước, trong những thánh đường châu Âu thời Trung Cổ, nơi những giai điệu của những bản bình ca Gregorian chant vang lên. Khi ấy, âm nhạc trước hết là tiếng hát của con người. Một dòng giai điệu không phô diễn kỹ thuật, không tìm kiếm sự hào nhoáng, mà hướng tới sự thuần khiết và thiêng liêng. Trong nhiều thế kỷ, chỉ giọng hát con người được xem như một nhạc cụ tự nhiên và hoàn hảo nhất. Những nhạc cụ khác, đặc biệt những nhạc cụ gắn với lễ hội dân gian, với đời sống trần tục, từng bị nhìn bằng ánh mắt dè dặt, bị cho là những âm thanh dị giáo, ma quái. Với âm nhạc từ các nhạc cụ đó, người ta từng tự hỏi, liệu những âm thanh ấy có làm mất đi sự trong sáng của âm nhạc? Liệu đó có thực sự là âm nhạc? Nhưng rồi, thời gian đã mang đến câu trả lời chính xác nhất. Những cây đàn organ đã vang lên trong thánh đường, những cây violin, piano và hàng trăm loại nhạc cụ khác. Dần qua thời kỳ cổ điển và thời kỳ lãng mạn, thời kỳ hoàng kim, khi nhạc khí dần trở thành linh hồn của những tác phẩm vĩ đại. Và điều thay đổi không chỉ là âm thanh, mà còn là vai trò của người nghệ sĩ. Khi âm nhạc chủ yếu là tiếng hát, người nghệ sĩ là người truyền tải. Họ gìn giữ và tái hiện những giai điệu được trao lại. Nhưng khi nhạc cụ phát triển, những đôi tay trên cây đàn, từng hơi thở trong cây sáo và phong cách người nghệ sĩ chạm vào từng phím đàn, trở thành một phần của sáng tạo nghệ thuật. Người nghệ sĩ không chỉ còn là người thể hiện âm nhạc, họ gửi vào đó kỹ thuật, cá tính và cảm xúc của chính mình. Và nó có lẽ là lần thay đổi nhận thức đáng nhớ đầu tiên, khi xã hội ghi nhận khí nhạc là một phần trong đời sống âm nhạc của mình. Và sau đó, trải qua các thời kỳ âm nhạc tiếp nối. Dù là hình thức biểu diễn ca hát, thanh nhạc hay trình bày các bản khí nhạc không lời, hoạt động biểu diễn âm nhạc đều là các buổi live show. Âm nhạc được truyền trong không gian trực tiếp, từ giọng ca người ca sĩ, hay từ các nhạc cụ được trình bày trực tiếp tới tận thính giác người nghe. Đặc biệt, trong không gian cung điện, những nhà hát mái vòm, nơi có sự cộng hưởng và vang dội. Rồi nhân loại bước vào cuộc cách mạng của khoa học điện tử. Khi âm thanh có thể được chuyển đi trên dây dẫn điện, kỹ thuật chuyển thanh, kỹ thuật ghi âm hình thành, máy hát xuất hiện, đĩa nhạc ra đời, radio đưa những giai điệu vượt qua mọi khoảng cách. Từ lúc âm nhạc là một khoảnh khắc, nó chỉ tồn tại khi người nghệ sĩ chơi đàn, khi một giọng hát vang lên, khi người nghe có mặt tại nơi đó. Khi đó, một bản nhạc là một sự kiện sống. Cho tới khi một người có thể nghe một nghệ sĩ biểu diễn mà không cần gặp, nhìn thấy người nghệ sĩ ấy. Một âm thanh vang lên từ chiếc loa, không sân khấu, không khán phòng, không có người biểu diễn trước mắt. Câu hỏi quen thuộc lại xuất hiện. Âm thanh đó có thực sự là âm nhạc hay không? Và lịch sử nhân loại một lần nữa mang đến câu trả lời. Khi những chiếc radio đi vào từng căn nhà, những bản thu âm đi khắp thế giới, âm nhạc vượt qua giới hạn của không gian và thời gian.
vai trò của người nghệ sĩ một lần nữa thay đổi. Trước đây, một buổi biểu diễn dù tuyệt vời đến đâu cũng chỉ sống trong ký ức của những người có mặt. Nhưng nhờ ghi âm, người nghệ sĩ không còn chỉ biểu diễn cho một khán phòng ở tại một thành phố nào đó hay cho thời đại của chính mình. Họ biểu diễn cho những người chưa từng gặp họ, thậm chí cho những thế hệ chưa ra đời. Một bản thu trở thành một phần trong di sản của người nghệ sĩ. Và vẫn trong thời đại của khoa học điện tử, một cuộc tranh luận mới lại bắt đầu. Điện tử, analog và kỹ thuật số, digital. Trong thế giới analog, âm thanh được lưu giữ bằng những biến đổi vật lý liên tục, trên băng từ, trên những rãnh nhỏ của chiếc bia than. Với nhiều người yêu âm thanh, đó không chỉ là tín hiệu, đó là cảm giác, là hơi thở, là sự sống của âm nhạc. Nhưng khi thế giới bước sang thời kỹ thuật số, tín hiệu âm thanh, âm nhạc được tổ chức theo một cách hoàn toàn khác biệt. Âm thanh được đo, đánh dấu, được cắt lát, được lấy mẫu, được mã hóa, thành những chuỗi dữ liệu nhị phân 1001, rồi từ đó được tái tạo. Từ đó, một bản nhạc có thể nằm trong một chiếc đĩa nhỏ, một thiết bị cầm tay hay một máy chủ ở bên kia thế giới. Một lần nữa, người ta tự hỏi, những lát cắt trên tín hiệu điện tử đó, những con số 1001 ấy, có làm lên âm nhạc thật không? Nhưng ngày nay, từ sự bùng nổ của thời kỳ đĩa CD, từ máy nghe nhạc cầm tay, âm nhạc qua Internet, phần lớn nhân loại ngày nay đang nghe nhạc từ những con số 1001 ấy. Công nghệ kỹ thuật số không kết thúc âm nhạc, nó tạo ra một cách thức mới để âm nhạc tồn tại. Và người nghệ sĩ lại bước sang một vai trò mới. Họ không chỉ chơi nhạc, họ xử lý âm thanh, chỉnh sửa, sắp xếp, tạo ra những không gian âm thanh chưa từng tồn tại ngoài đời thực trước đó. Phòng thu không còn chỉ là nơi ghi lại âm nhạc, nó trở thành một nhạc cụ mới, nơi nhà sản xuất âm nhạc, kỹ sư âm thanh trở thành một phần của quá trình sáng tạo. Và rồi, trong thế giới kỹ thuật số, synthesizer, công cụ tạo âm thanh qua biến đổi dao động điện tử, sequencer, người nhạc trưởng điện tử, ghi nhớ, sắp xếp và tạo dựng âm thanh, Digital Audio Workstation, DAW, bảng phối màu vạn năng cho người họa sĩ âm thanh, cùng những nhạc cụ ảo, cùng nhau xuất hiện. Một thế giới mới mở ra. Có những âm thanh không đến từ dây đàn rung lên, không đến từ mặt trống dao động, không đến từ một vật thể thật. Chúng hoàn toàn được sinh ra trong máy tính. Một lần nữa, có người hỏi, nếu không có ai trực tiếp chơi nhạc cụ, đó chính là âm nhạc thật sao? Nhưng khi những sân khấu âm nhạc điện tử khổng lồ xuất hiện, hàng triệu con người tìm thấy cảm xúc trong những âm thanh từng xa lạ. Bởi những nhà sản xuất âm nhạc điện tử vẫn đang sáng tạo. Họ lựa chọn, sắp xếp, thiết kế và dẫn dắt cảm xúc. Cây đàn của họ không còn chỉ có dây đàn hay phím đàn, mà là cả một thế giới âm thanh bên trong chiếc máy tính. Âm nhạc điện tử đã làm được, đã chạm đến cảm xúc của người nghe và trở thành một phần trong thế giới âm nhạc con người. Và hôm nay, chúng ta đứng trước một cánh cửa mới. AI, trí tuệ nhân tạo, một hệ thống có thể học từ kho tàng âm nhạc khổng lồ của nhân loại, có thể tạo ra một giai điệu mới, một bản phối mới, một giọng hát mới. Không phòng thu, không nhạc công, không sân khấu, chỉ còn một con người, một ý tưởng và một cỗ máy. Và câu hỏi cũ, sau hàng nghìn năm lại quay trở lại, đó có đúng là âm nhạc? Và ai sẽ nghe nhạc do AI tạo ra? Nhìn lại hành trình lịch sử, sự bùng nổ của khí nhạc không làm mất đi niềm yêu thích đối với thanh nhạc. Nó giúp loài người mở rộng hơn phạm vi thưởng thức và giúp giọng hát con người được nâng đỡ, hòa hợp, được nâng lên một tầm cao hơn về nghệ thuật. Công nghệ điện tử không làm mất đi vai trò của những buổi biểu diễn trực tiếp.
mà tạo điều kiện cho những sân khấu trực tiếp mở rộng hơn, quy mô hơn và giúp khả năng tiếp cận, thưởng thức của con người dễ dàng hơn qua truyền hình, truyền thanh, khuếch đại và ghi âm. Âm thanh kỹ thuật số không hoàn toàn thay thế tín hiệu điện tử analog. Nó mang lại sự tiện ích hơn cho người nghệ sĩ trong quá trình sáng tạo và giúp con người sống trong âm nhạc mọi lúc, mọi nơi. Và có lẽ sẽ vẫn là như vậy. Trí tuệ nhân tạo sẽ chẳng thể thay thế âm nhạc lại người, mà mở ra một kỷ nguyên giải trí mang tính cá nhân hóa tối đa, nơi âm nhạc có thể sinh ra theo từng nhịp thở, từng tâm trạng, cảm xúc của người nghe, ngay tức thì trong từng khoảng khắc. Đồng thời và cực kỳ quan trọng, dù hành lang pháp lý về bản quyền dữ liệu vẫn đang là một bài toán lớn cần thế giới tìm lời giải, chúng ta không thể phủ nhận trí tuệ nhân tạo đang mang lại một quyền năng mới cho người nghệ sĩ. Nó giải phóng họ khỏi những rào cản kỹ thuật thuần túy, cho phép họ thử nghiệm ngay lập tức các motifs trong giai điệu, cấu trúc hay hòa âm đối với tác phẩm của mình, và dân chủ hóa quá trình sáng tạo nghệ thuật. Hãy nghĩ về những nhạc sĩ từng đau đầu tìm kiếm một giọng ca để hát demo, từng rối bời với giới hạn tài chính cho phòng thu và tìm kiếm nhạc công biểu diễn. Giờ đây, trí tuệ nhân tạo xuất hiện giúp giải phóng những rào cản đó. Sự phụ thuộc vào nguồn lực vật lý sẽ không còn là giới hạn cho những ý tưởng bay xa. Nhưng dân chủ hóa sáng tạo nghệ thuật không phải là hạ thấp giá trị của âm nhạc, mà là trao chiếc quyền trượng sáng tạo cho bất kỳ ai sở hữu một tư duy dám nghĩ. Có lẽ điều khiến chúng ta băn khoăn nhất không phải là âm thanh, mà là vai trò của con người. Nếu trí tuệ nhân tạo có thể tạo lên tất cả các công đoạn nghệ thuật, người sáng tạo còn lại điều gì? Nhưng lịch sử âm nhạc đã nhiều lần cho thấy con người không biến mất, mà vai trò của họ thay đổi. Để quyết định điều gì thực sự đáng được lắng nghe. Khi âm nhạc, dù bất kể thể loại nào vang lên, con người có tìm thấy chính mình ở trong dòng âm thanh đó?